Giờ mình không biết mình có còn leo bộ nổi lên trên đó không. Hồi xưa hồi còn đi học thì đi được nửa đường, không có lúc đi được cả đoạn đường luôn nha. Có lúc thì chỉ đi được nửa đường thôi rồi mình về. Còn giờ bình thường mình cũng tập thể dục dữ lắm các bạn, mà đi giờ nó đuối. Có lên